Gần 55.000 F0, duy nhất 2 tỉnh thành không ghi nhận ca mắc mới. Ngày 5 tháng 4, Bộ Y tế cho biết 61 tỉnh thành ghi nhận 54.995 ca COVID-19, với 38.040 F0 cộng đồng. Trong ngày chỉ có 2 tỉnh là Sóc Trăng và Gia Lai không ghi nhận ca mắc mới. Tính từ 16 giờ ngày 4 tháng 4 đến 16 giờ ngày 5 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 54.995 ca nhiễm mới, tăng 6.280 ca so với ngày trước đó. Tại 61 tỉnh, thành phố, có 38.040 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu số mắc mới, với 5.199 F0 ghi nhận trong ngày, tiếp đó là Nghệ An, 2.925, Phú Thọ, 2.827, Bắc Giang, 2.357, Yên Bái, 2.280, Hà Giang, 2.024, Bắc Cạn, 1.990, Quảng Ninh, 1.972, Đắk Lắk, 1.901, Vĩnh Phúc, 1.824, Lào Cai, 1.766, Quảng Ngãi, 1.504, Hưng Yên, 1.398, Tuyên Quang, 1.249, Hải Dương, 1.248, Cao Bằng, 1.233, Thành phố Hồ Chí Minh, 1.158, Thái Bình, 1.152, Quảng Bình, 1.113, Thái Nguyên, 963, Tây Ninh, 940, Lâm Đồng, 930, Sơn La, 925, Lạng Sơn, 876, Hòa Bình, 832, Vĩnh Long, 764, Bắc Ninh, 731, Cà Mau, 726, Quảng Trị, 665, Lai Châu, 662, Hà Tĩnh, 633, Hà Nam, 596, Bình Định, 589, Đà Nẵng, 586, Điện Biên, 552, Đắk Nông, 516, Bình Dương, 514, Ninh Bình, 496, Nam Định, 467, Bình Phước, 451, Phú Yên, 393, Bà Rịa, Vũng Tàu, 347, Hải Phòng, 332, Thanh Hóa, 322, Thừa Thiên Huế, 317, Trà Vinh, 280, Khánh Hòa, 273, Quảng Nam, 269, Bình Thuận, 232, Bến Tre, 145, An Giang, 94, Bạc Liêu, 94, Đồng Tháp, 77, Long An, 70, Kon Tum, 51, Kiên Giang, 44, Cần Thơ, 43, Đồng Nai, 38, Ninh Thuận, 17, Hậu Giang, 13, Tiền Giang, 10. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Đắk Lắk, âm 2024, Hà Nội, âm 669, Bắc Giang, âm 292. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hà Giang, cộng 1.238, Bắc Cạn, cộng 962, Quảng Ngãi, cộng 877. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 65.600 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.922.040 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 100.350 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 9.914.301 ca, trong đó có 8.144.473 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.507.310, Thành phố Hồ Chí Minh 598.098, Nghệ An 405.832, Bình Dương 379.578, Hải Dương 349.303. Về tình hình điều trị, trong ngày có 303.455 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi 8.147.290 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.055 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.481 ca, thở oxy dòng cao HFNC 261 ca, thở máy không xâm lấn 51 ca, thở máy xâm lấn 260 ca, ECMO 2 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 4 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 5 tháng 4 ghi nhận 39 ca tử vong tại Đắk Lắk 5, Bến Tre 4, Lạng Sơn 4 ca trong 2 ngày, Bạc Liêu 3, Gia Lai 3, Nghệ An 3, Bình Thuận 2, Phú Thọ 2, Quảng Nam 2, Thái Nguyên 2, Bình Dương 1, Đồng Tháp 1, Hà Nội 1, Hà Tĩnh 1, Kiên Giang 1, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Quảng Ninh 1, Sóc Trăng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 38 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.681 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á,
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN, về tình hình tiêm chủng, trong ngày mùng 4 tháng 4 có 469.316 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 207.023.415 liều.